Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK và tôi là Thùy Trang, người sẽ đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay. Bạn đang muốn đầu tư vào Việt Nam và đang muốn xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư tại cơ quan nhà nước có thẩm quyền nhưng chưa biết phải làm gì hoặc biết phải làm gì nhưng không rõ quy trình cụ thể ra sao. Vậy trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ hướng dẫn và cung cấp cho bạn những kiến thức cơ bản nhất về thủ tục xin cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đối với dự án đầu tư không thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư. Đến với chương trình của chúng ta ngày hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu luật sư Dương Văn Thực, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Vâng, xin chào luật sư ạ. Vâng, xin chào Thúy Trang, xin chào quý vị khán giả. Thưa luật sư, thì theo như tôi thấy trước đây là hoạt động đầu tư thì chỉ đặt ra trong nội bộ quốc gia. Tuy nhiên thì thế giới ngày càng hội nhập và nhu cầu đầu tư ra nước ngoài ngày càng tăng lên, và Việt Nam của chúng ta đã và đang được chọn là một trong những quốc gia mà nhà đầu tư nước ngoài lựa chọn vào để đầu tư nhiều nhất. Vậy thì với cái sự ưu ái này của các nhà đầu tư nước ngoài dành cho Việt Nam thì luật sư có sự đánh giá gì không ạ? Vâng, theo quan điểm của cá nhân tôi thì tôi cho rằng là cái việc nhà đầu tư lựa chọn Việt Nam là hoàn toàn đúng đắn. Bởi lẽ là Việt Nam chúng ta có cái nguồn tài nguyên thiên nhiên và dồi dào phong phú. Thêm nữa là đất nước chúng ta xét về cái tỷ suất dân bây giờ thì cũng đã gần 100 triệu người rồi, cho nên là không chỉ là cái nguồn lao động nó dồi dào mà cũng là cái thị trường tiêu thụ hàng hóa rất là rộng lớn. Chính sách chúng ta trong nhiều năm nay thì nhà nước chúng ta luôn không ngừng để mà cải thiện được hướng chính sách để có thể là tạo được cái hành lang tốt nhất để thu hút các nhà đầu tư, cái lượng vốn đầu tư ở nước ngoài và Việt Nam. Thì cũng chính bởi những cái điều kiện mà tôi cho rằng là rất là ưu đãi như vậy thì cái việc mà nhà đầu tư quốc tế lựa chọn Việt Nam để mà làm cái mảnh đất, tôi nghĩ rằng là hoàn toàn dễ hiểu. Cảm ơn luật sư về những chia sẻ vừa rồi. Và thưa luật sư, thì như tôi được biết là hiện nay pháp luật đầu tư ở Việt Nam thì có quy định về hai loại dự án. Loại thứ nhất là loại dự án đầu tư mà không thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư, và loại dự án thứ hai là loại dự án mà phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư. Vậy thì luật sư có thể phân biệt giúp tôi hai loại này được không ạ? Để phân biệt hai cái dạng dự án này thì chúng ta sẽ căn cứ vào luật đầu tư. Cái dạng thứ nhất là cái dạng mà phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư, thì đối với cái dạng dự án này thì tôi có chi tiết hơn là có thể là trực thuộc cái thẩm quyền của Quốc hội, trực thuộc thẩm quyền của Chính phủ, hoặc là trực thuộc thẩm quyền phê duyệt của Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố, trực thuộc trung ương. Ví dụ như là cái dự án mà ảnh hưởng tới môi trường, tiềm ẩn những khả năng rủi ro cao ảnh hưởng đến môi trường, thì những cái dạng dự án như này thì sẽ trực thuộc về Quốc hội, ví dụ vậy. Thứ hai là cái dạng dự án mà không thuộc cái trường hợp thứ nhất mà tôi vừa nêu, thì đó là những cái dạng dự án sẽ không phải thực hiện cái thủ tục xin chấp thuận chủ trương. Vâng, cảm ơn luật sư ạ. Thưa quý vị khán giả, như tôi đã nói từ đầu chương trình đến giờ thì chủ đề của chương trình chúng ta ngày hôm nay đó là thủ tục xin cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đối với dự án đầu tư không thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư. Vì vậy nên là trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi xin phép chỉ phân tích các quy định liên quan đến các dự án không thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư. Còn với những dự án phải thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư thì chúng tôi sẽ xin phép là phân tích và làm rõ trong những chương trình tiếp theo. Thưa luật sư ạ, như chúng ta đã biết thì các nhà đầu tư nước ngoài nếu mà muốn đầu tư để thành lập tổ chức kinh tế thực hiện dự án đầu tư tại Việt Nam thì phải xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Vậy thì luật sư có thể cho tôi và quý vị khán giả biết là để xin được giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đối với dự án đầu tư không thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư thì chúng ta cần phải đáp ứng những điều kiện gì không ạ? Tôi nghĩ rằng là đây là cái câu hỏi rất nhiều các quý nhà đầu tư quan tâm. Sau đây thì tôi xin phép được nêu ra một số các điều kiện mà nhà đầu tư nước ngoài khi mà triển khai thực hiện dự án đầu tư ở Việt Nam thì cũng sẽ cần phải đáp ứng một số các điều kiện. Trước tiên là thì cái dự án đó đầu tiên là phải đáp ứng được cái điều kiện để tiếp cận thị trường. Thì tôi nói rõ hơn và phân tích chi tiết hơn là cái đáp ứng được cái điều kiện tiếp cận thị trường đây là hiểu rằng là
ở Việt Nam chúng ta tham gia cái hiệp định WTO đấy. Và trong cái hiệp định đó phụ lục 2, Việt Nam chúng ta cam kết là sẽ có một số nhóm ngành nghề dịch vụ là được mở cửa hoàn toàn để cho nhà đầu tư nước ngoài tiếp cận thị trường, tức là đầu tư vào Việt Nam. Những cái nhóm ngành nghề nào mà tiếp cận có điều kiện vân vân. Thì đó là chúng ta hiểu là tiếp cận thị trường là như vậy, tức là nó phù hợp với cái mục tiêu triển khai thực hiện dự án tại Việt Nam. Cái thứ hai đây là các nhà đầu tư phải tiến hành xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Thì bắt buộc các nhà đầu tư sẽ phải tiến hành thủ tục để xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Thì tôi cũng xin tư vấn chi tiết hơn là đối với những trường hợp nào sẽ bắt buộc phải xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Thì thứ nhất là đối với những cái dự án mà dự án đó là 100% là vốn của nhà đầu tư nước ngoài. Trường hợp thứ hai là các dự án có tổ chức kinh tế thuộc một trong các trường hợp sau thì sẽ phải tiến hành xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Thứ nhất là trường hợp 1 là có nhà đầu tư nước ngoài nắm giữ trên 50% cái vốn điều lệ của cái tổ chức quản lý thực hiện dự án, hoặc là có đa số các thành viên hợp danh là cá nhân nước ngoài đối với là cái tổ chức kinh tế là công ty hợp danh. Trường hợp thứ hai là có tổ chức kinh tế đã nêu ở trong trường hợp 1 đấy, nắm giữ trên 50% cái vốn điều lệ của công ty. Trường hợp thứ ba là có nhà đầu tư nước ngoài là cá nhân hoặc là tổ chức kinh tế đã nêu ở trường hợp 1 nắm giữ cái số lượng phần trăm là 50% vốn điều lệ trở lên. Thứ ba là cái điều kiện về mục tiêu thực hiện dự án. Cái mục tiêu thực hiện dự án đây thì chúng ta hiểu đó là cái ngành nghề đăng ký kinh doanh đấy. Thế thì ở Việt Nam chúng ta cùng với lại hơn 100 quốc gia khác trên thế giới tham gia cái hiệp định WTO đấy. Thì trong cái phụ lục 2 của WTO có ghi nhận rằng là Việt Nam chúng ta là mở cửa để các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư Việt Nam với những cái nhóm ngành nghề sản xuất dịch vụ như thế nào đó. Thì cơ bản nó chia ra làm 4 loại, nhưng mà tôi nói 2 loại. Loại thứ nhất ở đây là cái dạng là mở cửa hoàn toàn. Cái dạng thứ hai là cái dạng ngành nghề mà tiếp cận có điều kiện. Quý vị phải lưu ý cái việc này để đáp ứng đúng đủ thì chúng ta mới được đăng ký và triển khai dự án. Cái vấn đề thứ tư là về cái địa điểm thực hiện dự án. Có thể là với những cái mô hình về dự án FPT vừa thôi, với mục tiêu tiếp cận thị trường đây là về dịch vụ, thì họ có thể thuê mặt bằng ở tòa thương mại vân vân. Thì họ cũng có thể là rất là cơ động và nó gọn nhẹ thôi. Có những cái dự án liên quan đến sản xuất thì có thể là họ mở nhà máy ở khu công nghiệp, ở khu chế xuất, khu kinh tế mở, khu công nghệ cao, ví dụ thế. Thế thì nó rất là phong phú như vậy. Tuy nhiên là cho dù ở đâu đi chăng nữa thì để triển khai mở được cái dự án này thì họ phải cung cấp các cái giấy tờ chứng minh về cái quyền sử dụng hợp pháp đối với lại cái mặt bằng để họ triển khai dự án đó. Cái điều kiện thứ 5, dự án của nhà đầu tư phải phù hợp với lại cái quy hoạch của từng tỉnh, thành phố, trực thuộc trung ương, cũng như là quy hoạch của quốc gia trong cái từng thời kỳ nhất định. Theo tôi thì đây là 5 cái điều kiện cơ bản cũng như là tiên quyết nhất mà các nhà đầu tư khi đầu tư vào Việt Nam cần phải lưu ý. Và tôi có thể là xin là tư vấn một cái điều kiện thứ 6 nữa. Nó cũng không hoàn toàn là điều kiện, nhưng theo tôi đánh giá thì đây là một trong những vấn đề quan trọng nhất mà các nhà đầu tư hết sức lưu tâm và đặt nó lên là một cái vấn đề quan trọng. Thế đó là cái vấn đề đánh giá cái dự án tiền khả thi. Đánh giá các vấn đề gì? Cái thứ nhất là về chính sách pháp luật của quốc gia. Cái thứ hai nữa là các cái ưu đãi về đầu tư của quốc gia đó như thế nào. Cái thứ ba đây là cái nguồn lực của quốc gia đó, là con người, nguồn lực về dân số, nguồn lực về tiêu thụ hàng hóa vân vân, các cái điều kiện về cơ sở vật chất, về hạ tầng vân vân, thì nó được gọi là đánh giá dự án tiền khả thi. Trong quá trình mà cung cấp dịch vụ của TLK thì tôi đánh giá đây là một trong những cái nội dung quan trọng, mà rất quan trọng mà các nhà đầu tư họ rất là mong muốn được biết để đảm bảo cũng như cái việc triển khai dự án của mình một cách thông suốt hiệu quả. Thì quý vị cũng nên quan tâm đến việc đánh giá dự án tiền khả thi trước khi triển khai thực hiện dự án tại Việt Nam. Vâng, xin cảm ơn luật sư về những phân tích rất là chi tiết vừa rồi ạ. Vậy thưa luật sư thì luật sư cho tôi hỏi là sau khi mà chúng ta đã xác định được những cái điều kiện mà chúng ta cần phải đáp ứng rồi thì chúng ta sẽ phải thực hiện những bước gì để có thể xin được giấy chứng nhận đăng ký đầu tư ạ? Dạ vâng. Căn cứ theo quy định pháp luật thì đối với các trường hợp và dự án không thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư thì các bước thực hiện thì cơ bản là bước thứ nhất là cái bước mà nhà đầu tư là xây dựng một cái bộ hồ sơ để xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, tức là thành lập dự án đấy. Bước thứ hai
sau khi mà xây dựng hoàn chỉnh hồ sơ rồi thì quý vị phải tiến hành là đăng ký cái thông tin trên cái hệ thống dữ liệu thông tin quốc gia về đầu tư, và sẽ được cấp một cái văn bản để xác nhận cái thông tin về dự án đó đã nộp lên. Thì sau bước tiếp theo, bước 3 là quý vị là in cái tờ thông báo đó đấy, để kèm cùng với lại cái hồ sơ bản cứng, và quý vị tiến hành để nộp tới cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Bước 4 là sau khi mà quý vị đã nộp một cái bộ hồ sơ hoàn chỉnh rồi, cơ quan nhà nước xem xét và chấp thuận rồi, thì cơ quan nhà nước sẽ cấp cho quý vị một cái giấy chứng nhận đăng ký đầu tư mới. Thưa luật sư, không biết là trong hồ sơ xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư thì chúng ta cần phải chuẩn bị các tài liệu gì ạ? Căn cứ theo quy định pháp luật thì cái hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đối với dự án không thuộc diện và xin chấp thuận chủ trương thì thành phần cơ bản là sẽ như sau. Thứ nhất là cái văn bản đề nghị thực hiện dự án đầu tư. Thứ hai là các cái tài liệu về tư cách pháp lý của nhà đầu tư. Nếu như tổ chức nếu như nhà đầu tư là cá nhân thì các cái tài liệu đấy là các tài liệu liên quan tới cá nhân họ, nhân thân của họ, ví dụ như là passport chẳng hạn thế. Thế còn nếu như nhà đầu tư đó là tổ chức thì các cái tài liệu liên quan đến tổ chức, ví dụ như là giấy chứng nhận đăng ký đầu tư của tổ chức, giấy đăng ký doanh nghiệp của tổ chức đó ở nước ngoài. Thế còn đối với tài liệu mà do cơ quan nhà nước nước ngoài cung cấp họ cấp ra thì là bắt buộc phải hợp pháp hóa lãnh sự, sau đó chuyển sang Việt Nam dịch vật công chứng thì mới được chấp nhận. Tài liệu thứ ba là các giấy tờ chứng minh năng lực tài chính của nhà đầu tư. Thì cái tài liệu này thì đối với lại nhà đầu tư là cá nhân thì thông thường sẽ thông qua cái xác nhận số dư tài khoản của họ chẳng hạn vậy. Còn đối với lại nhà đầu tư là tổ chức thì sẽ là cái báo cáo tài chính của nhà đầu tư đó, thường là sẽ là 2 năm liên tục. Cái tài liệu thứ tư ở đây là cái đề xuất, văn bản đề xuất thực hiện dự án. Trong cái nội dung của văn bản đề xuất thực hiện dự án này nó sẽ có một số cái nội dung cơ bản như thế này. Thứ nhất là cái thông tin về dự án đó. Cái thứ hai nữa là cái thông tin về vốn để triển khai thực hiện dự án, thì trong đó nó có tổng vốn, có vốn góp, rồi vốn huy động nếu có. Cái thứ ba có thông tin về cái mục tiêu thực hiện dự án, tức là ngành nghề kinh doanh của dự án đấy. Rồi các cái thông tin của các nhà đầu tư, vân vân, nói chung là rất nhiều thông tin và các cam kết khác nếu có. Cái thứ năm là các cái giấy tờ tài liệu chứng minh về cái quyền sử dụng đất hợp pháp của nhà đầu tư. Họ sẽ phải cung cấp cái này để chứng minh rằng là họ có cái quyền sử dụng hợp pháp đối với lại cái diện tích họ thuê để mà triển khai thực hiện dự án trên đó. Thứ sáu là có thể là những cái dự án mà liên quan tới cái dạng là dự án công nghệ đấy, thì sẽ phải có những cái giấy tờ liên quan tới cái công nghệ đó đấy, để nộp lên cơ quan nhà nước thẩm quyền để chứng minh rằng là tôi có cái quyền sở hữu về cái công nghệ đó, cái giải pháp hữu ích đó, cái sáng chế đó, vân vân, hoặc là các cái văn bản hoặc hợp đồng hợp tác với bên thứ ba nào khác. Cái thứ bảy là có thể là những cái tài liệu khác theo quy định của cơ quan nhà nước họ yêu cầu. Thưa luật sư ạ, vừa nãy thì tôi có nghe luật sư chia sẻ là sau khi chúng ta chuẩn bị xong hồ sơ thì chúng ta sẽ phải mang hồ sơ đến nộp tại cơ quan đăng ký đầu tư. Vậy thì luật sư cho tôi hỏi là cơ quan đăng ký đầu tư ở đây là cơ quan có thẩm quyền ở đây là cơ quan nào? Dạ vâng, cơ quan đăng ký đầu tư theo quy định của pháp luật hiện hành bao gồm thứ nhất là Sở Kế hoạch và Đầu tư, thứ hai là ban quản lý các cái khu công nghiệp, ban quản lý khu chế xuất, khu kinh tế mở, khu công nghệ cao, vân vân. Thế thì đó là những cơ quan có thẩm quyền về việc cấp mới, điều chỉnh và thu hồi giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Đấy. Thế còn là cái thẩm quyền, cái dự án của quý nhà đầu tư mà thuộc thẩm quyền của cơ quan nào thì có tùy thuộc vào là cái vị trí dự án vị đặt ở đâu. Vâng, cảm ơn luật sư ạ. Vậy thưa luật sư thì sau khoảng thời gian bao lâu chúng ta sẽ nhận được giấy chứng nhận đăng ký đầu tư ạ? Dạ vâng, nếu mà hồ sơ của chúng ta nộp đầy đủ hợp lệ rồi thì dự kiến là sau 15 ngày làm việc thì chúng ta sẽ nhận được giấy chứng nhận đăng ký đầu tư do cơ quan nhà nước cấp. Vâng, thưa quý vị khán giả, từ đầu chương trình đến giờ thì luật sư Dương Văn Thực đã chia sẻ cho chúng ta các quy định của pháp luật cũng như là quy trình để xin được giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đối với những dự án đầu tư không thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư rất là cụ thể và chi tiết rồi, đúng không ạ?
Vậy thì tiếp theo chương trình sẽ là chuyên mục hỏi đáp. Như thường lệ thì ban biên tập chương trình có nhận được một số những cái câu hỏi từ các bạn khán giả và đã lọc ra được một số những câu hỏi tiêu biểu. Sau đây thì tôi xin được đọc một số câu hỏi này để nhờ luật sư Dương Văn Thực giải đáp giúp. Không biết là luật sư có sẵn lòng giải đáp giúp cho các bạn khán giả đang có những thắc mắc gửi về chương trình không ạ? Dạ vâng, tôi rất là sẵn lòng. Câu hỏi thứ nhất được gửi tới từ bạn Thu Thủy, bạn ở thành phố Hồ Chí Minh ạ. Bạn có hỏi là kính chào công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK, công ty có thể cho tôi biết thời hạn hoạt động của dự án đầu tư tại Việt Nam là bao lâu không ạ? Tôi xin cảm ơn. Dạ vâng, liên quan đến câu hỏi của bạn Thu Thủy ở thành phố Hồ Chí Minh thì tôi xin giải đáp như sau. Đây là liên quan đến cái thời hạn hoạt động của dự án đầu tư thì căn cứ theo luật đầu tư năm 2020 thì có quy định là thời hạn hoạt động của dự án đầu tư đối với dự án mà được thành lập trong cái khu kinh tế không quá 70 năm. Đấy. Còn đối với lại các cái trường hợp ngoài khu kinh tế thì thời hạn cơ bản là sẽ không quá là 50 năm. Thế tuy nhiên là đối với những cái dự án mà thuộc cái dạng dự án lớn, hai nữa là dự án là nằm ở những cái khu vực mà khó khăn, thì thời hạn dự án thì có thể là được xin gia hạn nhưng mà sẽ không quá là 70 năm. Đấy. Và cũng có một cái lưu ý rằng là đối với cái dự án mà xin gia hạn thì là khi hết thời hạn thực hiện của dự án thì quý vị có cái quyền để mà xin gia hạn dự án. Tuy nhiên là để có được chấp thuận dự án hay không thì là sẽ còn phải gia hạn dự án hay không thì sẽ còn phải phụ thuộc vào cơ quan có thẩm quyền. Vâng, cảm ơn luật sư ạ. Tôi xin đọc tiếp luôn câu hỏi thứ hai ạ. Câu hỏi thứ hai thì được gửi tới từ bạn Cô Huy ạ. Kính chào công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Công ty cho tôi hỏi vốn đầu tư thực hiện dự án được xác định như thế nào ạ? Tôi xin cảm ơn. Liên quan đến câu hỏi này thì tôi xin giải đáp bạn Cô Huy như sau. Căn cứ theo quy định nghị định 31 năm 2021 này, nghị định hướng dẫn về luật đầu tư thì có quy định là cái vốn đầu tư để thực hiện dự án đầu tư được xác định trên cơ sở là cái vốn mà nhà đầu tư đã góp và vốn huy động cũng như là cái lợi nhuận để lại để tái đầu tư trong quá trình mà nhà đầu tư thực hiện dự án. Vâng, cảm ơn luật sư. Chắc hẳn là sau câu trả lời của luật sư Dương Văn Thực thì bạn Quốc Huy và bạn Thu Thủy cũng đã có được cái đáp án cho những cái thắc mắc của mình rồi đúng không ạ? Vâng, kính thưa quý vị khán giả, chương trình tư vấn pháp luật của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK với chủ đề xin cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đối với dự án đầu tư không thuộc diện phải xin chấp thuận chủ trương đầu tư đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn luật sư Dương Văn Thực đã đồng hành cùng công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK trong chương trình ngày hôm nay ạ. Rất là cảm ơn luật sư vì những chia sẻ rất là hữu ích liên quan đến thủ tục này. Dạ vâng. Tôi xin cảm ơn quý vị khán giả, cảm ơn chị Trang. Và tôi cũng hy vọng rằng là với những cái kiến thức mà công ty luật TLK gửi tới quý vị khán giả, quý nhà đầu tư trong nước cũng như là quốc tế thì mong rằng là những cái kiến thức về đầu tư này sẽ thực sự hữu ích và giúp cho quý vị nhiều trong cái quá trình mà triển khai dự án đầu tư tại Việt Nam. Kính thưa quý vị khán giả, qua chương trình tư vấn pháp luật của chúng tôi, nếu quý vị khán giả còn bất kỳ vướng mắc gì liên quan đến thủ tục xin cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư hay cần tư vấn chuyên sâu và cung cấp các dịch vụ pháp lý liên quan đến lĩnh vực đầu tư cũng như các lĩnh vực khác như là doanh nghiệp, tố tụng, dân sự hoặc là xúc tiến thương mại và kế toán thuế thì hãy liên hệ với chúng tôi qua đường dây nóng 097 211 8764 hoặc qua email info@tlklawfirm.vn hoặc comment trực tiếp dưới video này. Chúng tôi sẽ trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Ngoài ra, TLK rất mong nhận được sự quan tâm và đồng hành chia sẻ của quý vị khán giả. Đừng quên nhấn like, share video này và nhấn đăng ký kênh YouTube của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Chúng tôi sẽ trở lại trong các số tiếp theo với những chủ đề mới và hấp dẫn hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại.